Nhiệm vụ bất ngờ của máy bay NC-212Y Việt Nam. Theo chuyên gia quân sự Nga, Đại tá Makar Arsenenko, ngoài nhiệm vụ chính là vận tải và tìm kiếm cứu nạn, NC-212Y của Việt Nam còn có thể chiến đấu. Nhận định trên được chuyên gia Makar Arsenenko đưa ra khi nói về sự đúng đắn của Việt Nam khi mua máy bay vận tải NC-212Y do Indonesia sản xuất theo công nghệ châu Âu. Chuyên gia Nga cho rằng Việt Nam đã thực hiện sự lựa chọn hợp lý bởi NC-21Y là loại máy bay vận tải đa năng không đắt tiền, là có thể được sử dụng trong một thời gian dài. Căn cứ vào các nhiệm vụ của lực lượng bảo vệ bờ biển, các máy bay này có thể được sử dụng để vận hành chuyển hành khách và hàng hóa, cũng như trong các hoạt động tìm kiếm và cứu nạn. Tải trọng hữu ích lớn của loại máy bay này là đặc biệt quan trọng đối với một khu vực có nhiều tăng đổi khác như vùng ven bờ Việt Nam và đồng bằng sông Cửu Long. Ngoài ra, NC-212Y cũng có thể được trang bị thêm 2 điểm treo để lắp vũ khí nặng đến 500 kg, kể cả container và bệ phóng tên lửa lớp không đối hải, đối đất. Nhờ đó, máy bay có thể được sử dụng để bảo vệ vùng đặc quyền kinh tế của đất nước, chống cướp biển và tàu đánh cá trộm. Nếu như máy bay NC-212Y được sử dụng cùng với các máy bay trực thăng trinh sát như Dolphin của châu Âu hoặc K-27 của Nga, thì nó hoàn toàn đảm bảo thực hiện các công trình trinh sát và tìm kiếm, bảo vệ từ trên không các vùng biển gần bờ và cả xa bờ. Hiện nay, lực lượng cảnh sát biển Việt Nam đã được trang bị máy bay chuyên dụng dòng Casa C-212 do tập đoàn Airbus chế tạo, và sắp tới là biến thể NC-212Y do Indonesia lắp ráp theo bản quyền. Những chiếc C-212 đều được sơn màu xanh đặc trưng cùng logo và dòng chữ Cảnh sát biển Việt Nam trên thân. Tuy nhiên, số máy bay này lại được giao cho Lữ đoàn Không quân 918 khai thác. Vị chuyên gia này cho rằng lý do là bởi Cảnh sát biển Việt Nam chưa xây dựng được cơ sở vật chất đủ để đảm bảo công tác hậu cần kỹ thuật và bảo dưỡng cho máy bay chuyên dụng. Do đó, việc để Lữ đoàn 918 chịu trách nhiệm sẽ khắc phục được điểm yếu trên. Tường tận chiếc cường kích hiện đại bậc nhất trong Không quân Việt Nam. Quý vị và các bạn thân mến, được đưa vào biên chế trong Không quân Nhân dân Việt Nam từ khoảng năm 1978, những chiếc tiêm kích bom Su-22 vốn là bản xuất khẩu của dòng tiêm kích bom Su-17 được Liên Xô cải tiến và nâng cấp để bán cho các nước xã hội chủ nghĩa từ thời chiến tranh lạnh. Đây cũng là một trong những loại máy bay hiếm hoi của Liên Xô có thiết kế cánh cụp cánh xòe và là máy bay quân sự duy nhất của Việt Nam có thiết kế độc đáo này. Hiện tại, Không quân Việt Nam là một trong số ít các lực lượng không quân trên thế giới vẫn còn sở hữu và sử dụng Su-22 trong biên chế chính thức của mình. Thậm chí, phiên bản tiêm kích bom Su-22M4 UM3 của Việt Nam còn tiếp tục được nâng cấp, nâng niên hạn sử dụng lên nhiều năm nữa thay vì niên hạn khuyến cáo của nhà sản xuất. Điểm đặc biệt đó là Su-22 có thể làm được cả những nhiệm vụ của một tiêm kích trên không. Điều này có nghĩa dù đã có tuổi đời quá cao, tuy nhiên Su-22 hoàn toàn có thể thực hiện được vai trò đa năng giống với các tiêm kích đa năng Su-30 hiện đại sau này của ta. So với các phiên bản trước đó, Su-22M4 của Không quân Nhân dân Việt Nam được trang bị hệ thống điện tử mạnh mẽ hơn nhiều. Ví dụ như hệ thống dẫn đường, RSDN, hệ thống định vị quán tính đo xa laser, la bàn vô tuyến, v.v. Các nâng cấp kể trên cho phép Su-22M4 có thể mang được các loại vũ khí thông minh, vũ khí có dẫn đường để phù hợp với bối cảnh tác chiến hiện đại. Quý vị và các bạn thân mến, tổng cộng Su-22M4 của Việt Nam có 10 giá treo vũ khí và có thể tương thích với các loại tên lửa không đối đất như KH-23, KH-25, KH-58, các loại bom dẫn đường hay bom không dẫn đường, pháo phản lực, thoát súng máy với tổng cộng trọng lượng tối đa lên tới 10 tấn. Động cơ AL21F3 của Su-22M4 có khả năng cho phép nó tăng tốc lên vận tốc tối đa 1.860 km ở độ cao lớn, bán kính chiến đấu 1.150 km với tải trọng 2 tấn vũ khí hoặc tối đa là 2.300 km khi bay rỗng không mang vũ khí. Trường bay của Su-22M4 lên tới 14.200 m tùy từng điều kiện khí hậu khách quan cụ thể. Trong ảnh là một biên đội Su-22M4 của Việt Nam trong quá trình huấn luyện bắn đạn thật. Trong những năm 1980, đây là loại máy bay chiến đấu duy nhất của Không quân Việt Nam có đủ khả năng để bay ra được tới Trường Sa, hỗ trợ cung cấp hỏa lực cho việc bảo vệ biển đảo. Một đặc điểm đặc biệt giúp cho Su-22M4 được coi là tiêm kích đa năng vì ngoài nhiệm vụ tấn công mặt đất, hệ thống điều khiển điện tử của nó còn có thể giúp nó khả năng không chiến rất tốt với việc mang theo các tên lửa không đối không như R-60 hoặc là K-13. Những chiếc máy bay Su-22M4 đang nhào lộn trên không. Đây là bài bay bắt buộc trong mỗi đợt huấn luyện. Ngoài các bài nhào lộn từ đơn giản đến phức tạp, phi công còn thực hiện các bài bay đường dài, chặn kích trên không, ném bom mục tiêu mặt đất, mặt biển.
Dù còn trẻ, nhưng hầu hết các phi công đều đã hoàn thành tốt những nội dung theo yêu cầu. Hôm nay thì vừa mới kết thúc 2 chuyến bay huấn luyện tại sân bay Phan Giang. Đây là 2 cái bài bay nhào lộn phức tạp, nó đòi hỏi cái sức tập trung và cái sức chịu đựng tương đối lớn. Những phi công có nhiều giờ bay, dày dặn kinh nghiệm chính là những người thầy luôn sát cánh để hướng dẫn các bài bay cho các phi công trẻ. Họ không chỉ truyền thụ kiến thức cơ bản mà còn cả những kinh nghiệm, kỹ năng chiến đấu đã tích lũy được, đôi khi không có trong giáo trình. Trong những cái ban bay quan trọng thì bao giờ cũng cử những giáo viên kinh nghiệm, trực tiếp có thể là tham mưu trưởng trung đoàn, chính ủy để kèm cặp làm sao để đưa các em nhanh chóng vào làm nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu. Đến thời điểm này của năm 2014, Trung đoàn 937 đã hoàn thành vượt nội dung chương trình huấn luyện theo kế hoạch, trong đó có những nội dung khoa mục hoàn thành xuất sắc. Đặc biệt, Trung đoàn tập trung huấn luyện bay nâng cao cho các phi công trẻ thực hiện nhiệm vụ trực ban, trực chiến đấu ngày, đêm trên đất liền, trên biển và tham gia thực hiện các nhiệm vụ trinh sát tuần tiễu. Đồng thời tổ chức huấn luyện chuyển loại lý thuyết và thực hành bay cho phi công từ L-39 và MiG-21 sang Su-22M4 tham gia bay ném bom bắn đạn thật. Đến nay thì rất nhiều phi công trẻ từ nhà trường về đã bay đào tạo, bay chuyển loại xong chương trình bay đơn rồi thì phê chuẩn được vị trí trực ban sẵn sàng chiến đấu và tăng cường các lực lượng phi công cho các sư đoàn bạn như sư đoàn 372, sư đoàn 371 ở miền Trung và miền Bắc. Khí hậu miền Nam Trung Bộ khắc nghiệt, thừa nắng, thiếu mưa, ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của cán bộ chiến sĩ. Nhưng cán bộ chiến sĩ trung đoàn luôn nỗ lực vượt qua để những cánh bay luôn vững vàng trên bầu trời Tổ quốc. B-1B của Mỹ không theo kịp Thiên Nga trắng Tu-160. Sputnik dẫn nguồn tin từ trang Focus cho biết, các máy bay siêu âm Tu-160 của Nga không chỉ nhanh hơn máy bay ném bom B-1B của Hoa Kỳ mà còn có thể bay ở các cự ly xa hơn. Trong tương lai, khoảng 50 máy bay Tu-160 mới được nâng cấp sẽ rời nhà máy sản xuất tại Nga. Tu-160 là máy bay ném bom chiến lược siêu âm, trọng lượng của Tu-160 đạt 275 tấn, khiến nó trở thành máy bay chiến đấu nặng nhất trên thế giới. Máy bay được đặt biệt danh là Thiên Nga trắng bởi màu sơn và hình dáng thanh nhã. Ở góc độ nhất định, có thể so sánh Tu-160 với máy bay ném bom B-1B của Mỹ. Tuy nhiên, Tu-160 di chuyển nhanh hơn và có thể bay trên những quãng đường dài hơn. Khác B-1B, trong trường hợp chiến tranh, Tu-160 cũng có thể mang theo vũ khí hạt nhân. Năm 2015, trong khuôn khổ hoạt động quân sự của Nga ở Syria, Tu-160 đã thực hiện chuyến bay chiến đấu đầu tiên. Các máy bay ném bom phóng tên lửa hành trình vào cơ sở nhóm khủng bố nhà nước Hồi giáo tự xưng IS. Thiên Nga trắng Tu-160 được phát triển dưới thời Liên Xô, có khả năng mang theo vũ khí hạt nhân trong trường hợp xảy ra chiến tranh thế giới 3. Đặc biệt, mặc dù sự xuất hiện của tên lửa hành trình với đầu đạn hạt nhân trên bom, nhưng Tu-160 vẫn có khả năng xuyên qua hệ thống phòng thủ của địch ở độ cao rất thấp một cách dễ dàng. Lúc này, các hệ thống radar của địch hoàn toàn bị vô hiệu hóa. Đối với B-1B, chúng liên tục bị chỉ trích trong suốt quá trình hoạt động, như bánh răng dùng để hạ cánh của máy bay bị nứt, động cơ của máy bay bị rò rỉ nhiên liệu, trong một số trường hợp rơi luôn khỏi máy bay, còi báo động động cơ kêu gào thảm thiết mặc dù không có chuyện gì xảy ra. Tuy B-1B được cho là máy bay có khả năng tàng hình, nhưng một số chuyên gia vẫn cho rằng bất kỳ radar tốt nào có thể theo dõi được chúng. Đáng chú ý hơn nữa, mặc dù khối lượng lớn hơn B-1B của Mỹ, 275 tấn so với 216 tấn, nhưng Tu-160 có khả năng tăng tốc độ nhanh và có thể đạt tới 2,05 Mach, trong khi đó B-1B của Mỹ chỉ có 1,25 Mach. Việc không thể mang theo vũ khí hạt nhân khiến B-1B của Mỹ không thể cạnh tranh sòng phẳng với Tu-160 của Nga. Đặc biệt, Tu-160 còn có khả năng thực hiện các cuộc tấn công bằng vũ khí chiến thuật. Thực tế này đã được chứng minh ở chiến trường Syria. Quân đội Nga đã sử dụng loại tên lửa hành trình mới KH-101. Loại tên lửa này ưu việt hơn hẳn những phiên bản tiền nhiệm của nó, KH-55 và KH-555. Cuộc tấn công này khiến cả thế giới ngỡ ngàng. Hải quân Ấn Độ chuẩn bị ra mắt tàu ngầm hạt nhân thứ hai. Theo SputnikNews.com, Hải quân Ấn Độ chuẩn bị cho hạ thủy tàu ngầm hạt nhân thứ hai trong tháng tới. Gần với dịp kỷ niệm 1 năm Ấn Độ trở thành quốc gia đầu tiên
đưa vào hoạt động tàu ngầm tấn công hạt nhân sản xuất nội địa sau 5 nước thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc là Nga, Mỹ, Anh, Pháp, Trung Quốc. INS Arif Hamid sẽ là tàu ngầm tên lửa đạn đạo thứ hai do Ấn Độ chế tạo. Tàu được vận hành bằng lò phản ứng nước chịu áp lực, một loại máy phát điện hạt nhân được sử dụng phổ biến cho tàu ngầm của các nước như Mỹ, Nga và Pháp. Tờ India Times đưa tin tàu ngầm INS Arif Hamid sẽ được thử nghiệm dưới sự giám sát của Bộ trưởng Quốc phòng Ấn Độ Nirmala Sitharaman. So với tàu ngầm INS Arihant, tàu Arif Hamid có khả năng mang số lượng tên lửa gấp đôi và dự kiến sẽ đạt tốc độ lớn hơn. Mỹ không chấp nhận F-15 ngang hàng với J-10. Trang Weather Mighty dẫn tuyên bố phát ngôn viên USAF Thiếu tá Rob Lees cho hay hiện USAF đang bắt tay vào thực hiện kế hoạch nâng cấp loạt tiêm kích F-15. Trong đó đặc biệt là trang bị thêm vũ khí mới và cảm biến nhằm tăng cường khả năng không đối không cho F-15 vượt trội hơn so với chiếc J-10 của Trung Quốc. Đây là một trong những kế hoạch dài hơi của USAF nhằm tăng cường công nghệ điện tử chiến đấu, máy tính siêu tốc, bổ sung thêm các hệ thống tìm và theo dõi hướng bằng tia hồng ngoại, tăng cường khả năng tác chiến điện tử và trang bị thêm vũ khí tấn công mới nhất. Thiếu tá Rob Lees cho tờ Scout Warrior hay USAF có kế hoạch duy trì phi đội F-15 đủ mạnh để phục vụ đến giữa năm 2040. Rất nhiều hệ thống vũ khí của F-15 có niên đại từ thập niên 70 thế kỷ trước nay cần được nâng cấp để tăng cường sức chiến đấu. Nội dung nâng cấp rất đa dạng, đặc biệt là nâng cấp radar quét màn pha tự động hay AESA, dự kiến sẽ được hoàn thành vào đầu năm 2021 và muộn nhất là năm 2032 đối với hạng mục tác chiến điện tử EWK. Với radar thông thường, anten quay với một góc cho trước kết hợp với một máy phát tín hiệu radio để truyền tín hiệu, sau đó tín hiệu dội lại từ mục tiêu qua một máy thu khuếch đại tần số để xác định mục tiêu. Trong khi đó, radar anten AESA không quay mà cố định, bộ vi xử lý tín hiệu kỹ thuật số sẽ phát đi các chùm tia điện tử với nhiều góc khác nhau từ các mô đun giao thoa trên anten để truyền và nhận tín hiệu. Nói cách khác, hệ thống có thể phát và nhận tín hiệu từ nhiều góc độ mà không phụ thuộc vào góc quay của anten. Hiện nay, USAF đang được trang bị khoảng 400 chiến đấu cơ F-15CDE. Cùng với tuyên bố của USAF về gói nâng cấp F-15, phát ngôn viên Randy Jackson của hãng Boeing, nơi trực tiếp thực hiện hợp đồng cho biết, trong số các hạng mục nâng cấp có nội dung trang bị F-15 bằng các thiết bị xử lý máy tính tốc độ nhanh nhất thế giới hiện nay, có tên là Advanced Display Core Processor, tạm dịch bộ xử lý chính màn hình tiên tiến. Bộ xử lý này có khả năng xử lý 87 tỷ lệnh mỗi giây, có thể tạo ra các thông tin dàn lệnh cực nhanh và chính xác cho các phi hành đoàn để phối hợp tác chiến. Tiêm kích F-15 còn được nâng cấp công nghệ chống tấn công của máy bay đối phương có tên hệ thống cảnh báo khả năng sống sót, đặc biệt radar mảng pha chủ động AESA. EPAWSS cho phép máy bay xác định nhanh mối đe dọa và tích cực tránh hoặc lừa đối phương bằng các kỹ thuật gây nhiễu. Ngoài ra, gói nâng cấp còn trọng tâm đến công nghệ tìm và theo dõi đối phương, bao gồm việc bổ sung một cảm biến thụ động tầm xa hồng ngoại có tên là Infrared Search và Tracked hay RRST. Công nghệ này được dùng cho chiến đấu cơ FA-18 Super Hornet của Hải quân Mỹ. Nó có khả năng phát hiện tín hiệu nhiệt hay nhiệt hồng ngoại phát tán từ máy bay đối phương. Chưa hết, RRST còn có khả năng theo dõi đồng thời nhiều mục tiêu và cung cấp một khả năng nhắm mục tiêu không đối không hiệu quả cao, ngay cả khi gặp phải máy bay đối phương được trang bị radar gây nhiễu hiện đại. F-15 còn được nâng cấp cả về tốc độ lẫn phạm vi hoạt động, cùng với năng lực vũ khí hiện đại hơn. Khả năng mang vũ khí của F-15 tăng lên từ 8 lên 16 vũ khí, kể cả tên lửa AIM-9X hay AIM-120, cùng các hệ thống vũ khí mới nhất được ứng dụng thông qua cả phần cứng lẫn giao thức IP, tiêu chuẩn mở, phần mềm định hướng và phiên bản kiến trúc mới và sử dụng hệ điều khiển bay tự động Fly-by-wire. Các hệ thống điều khiển máy bay bằng cơ khí và thủy lực kiểu cũ rất nặng nề, lắp đặt phức tạp, nhiều thiết bị dự phòng, còn Fly-by-wire là hệ thống sử dụng thiết bị điện tử kết hợp với các máy tính, giúp điều khiển bay ổn định, thích ứng với những thay đổi của các điều kiện khí động, tin cậy và an toàn cao. Cùng với các hạng mục nâng cấp vũ khí và điều khiển hiện đại, F-15 còn được nâng cấp mũ bảo hiểm số cho phi công và một số nâng cấp khác nhằm giảm tín hiệu radar hoặc các đặc tính tàn. Do F-15 không phải là máy bay tàng hình, nên trọng tâm nâng cấp là để tăng cường khả năng tác chiến trong môi trường chiến đấu không quá khắc nghiệt nhưng vẫn chiếm ưu thế,
và vượt trội trước hệ thống phòng không tiên tiến của đối phương, đặc biệt là máy bay Chengdu J-10 của Trung Quốc. Những chiếc F-15 sau nâng cấp sẽ được tăng cường khả năng tác chiến theo mạng, nhằm hỗ trợ tốt hơn cho các thế hệ chiến đấu cơ thế hệ 5 hiện có như F-22, F-35, nhất là tạo ưu thế trên không, đảm bảo tấn công chính xác và hiệu quả, đủ sức thực hiện những nhiệm vụ dài hơi nhằm chống lại các mục tiêu nằm sâu trong lãnh thổ của đối phương. Việt Nam trước gói nâng cấp ZSU-23-4 do Ukraine chào hàng. Quý vị và các bạn thân mến, Quân đội Nhân dân Việt Nam nhận được những tổ hợp pháo phòng không tự hành ZSU-23-4 siêu ca đầu tiên do Liên Xô viện trợ vào giai đoạn cuối của cuộc kháng chiến chống Mỹ. Pháo phòng không tự hành ZSU-23-4 sử dụng khung gầm được sửa đổi từ xe bọc thép bắn xích GM575. Trên tháp pháo là 4 pháo phòng không loại 2A7 AZP-23 cỡ nòng 23mm với cơ số là 2.000 viên đạn, tốc độ bắn 4.000 viên một phút, có thể bắn trúng các mục tiêu đang bay với tốc độ 450m trên giây, tầm bắn hiệu quả lên đến 2.500m. Dẫn bắn cho pháo là radar điều khiển hỏa lực IRL-33 làm việc trên băng tầng J, tầm trinh sát tối đa là 20 km. Ra đời từ thập niên 1960, cho nên dĩ nhiên là vũ khí này không còn đáp ứng đầy đủ mọi yêu cầu của chiến tranh hiện đại, rất cần được hiện đại hóa để nâng cao khả năng tác chiến. Đã có một vài cấu hình nâng cấp ZSU-23-4 được giới thiệu như SSU-23-4M5 của Belarus hay ZSU-23-4MP Biala do Ba Lan thực hiện. Tuy nhiên chúng chưa phải là giải pháp hoàn hảo giúp phương tiện này thực sự lột xác. Mới đây tại triển lãm Arms and Security 2017 tổ chức ở Kiev, công ty thương mại Arsenal của Ukraine đã trình làng một phiên bản ZSU-23-4 rất khác biệt, hứa hẹn có tiềm năng cao trên thị trường vũ khí thế giới. Thay đổi dễ nhận thấy nhất trên phiên bản này là nó đã bỏ ra một RL-33 nguyên bản để thay thế bằng loại radar đa năng thế hệ mới với anten mảng pha kỹ thuật số, được thiết kế với khả năng theo dõi và bám bắt tới 1.000 mục tiêu trên không nhờ bộ vi xử lý cực mạnh. Loại radar này có độ phân giải rất cao khi nhìn rõ và phân biệt được đó là hai máy bay hoạt động ngay cạnh nhau hay chỉ là một phương tiện bay kích thước lớn. Đây là tính năng mà nhiều loại radar giám sát không phần cỡ lớn phải mơ ước và đang cố gắng theo đuổi. Tính đa nhiệm mà radar MR-DAA sở hữu là nhờ nó có tới 16 kênh khác nhau, khiến các phương tiện chế áp điện tử của đối phương gần như không thể phát huy tác dụng. Ngoài ra có thể nhìn thấy, ở bên phải tháp pháo còn xuất hiện giá phóng của 4 tên lửa phòng không vác vai Igla, trong khi đó bên trái là khí tài trinh sát quang điện tử, được sử dụng như một kênh bổ trợ cho radar, thậm chí còn dùng để chỉ thị, giúp pháo hạ nòng tấn công các mục tiêu mặt đất hay dẫn bắn tên lửa chống tăng có điều khiển. Nhờ kết cấu dạng mô đun mà radar MR-DAA cùng thiết bị trinh sát quang điện còn gắn được lên nền tảng vũ khí khác một cách nhanh chóng. Rõ ràng gói nâng cấp mà công ty Arsenal của Ukraine vừa giới thiệu tỏ ra vượt trội mọi phiên bản ZSU-23-4 cải tiến khác, dự báo sẽ khiến nhiều quốc gia đang vận hành loại pháo phòng không này và có nhu cầu hiện đại hóa, trong đó có cả Việt Nam quan tâm sâu sắc. Nga lần đầu phóng phiên bản bí ẩn của RS-24. Theo thông báo của Bộ Quốc phòng Nga, tên lửa RS-24 Yars đã được phóng thành công từ hầm phóng ở trung tâm vũ trụ Plesetsk, miền Bắc Liên bang hôm 12 tháng 9. Các đầu đạn đánh trúng mục tiêu dự kiến ở bãi huấn luyện Kura trên bán đảo Kamchatka, cách nơi phóng khoảng 6.000 km. Bộ Quốc phòng Nga ra thông báo cho biết, sau khi phóng RS-24 thành công, lực lượng tên lửa chiến lược Nga thực hiện thành công vụ phóng ICBM RS-24 Yars sử dụng năng lượng rắn, được trang bị đầu đạn tái nhập độc lập nhiều lần. Vụ phóng được thực hiện khá đường đột và hoàn toàn không được thông báo trước, nhằm mục đích kiểm tra độ tin cậy và tình trạng sẵn sàng chiến đấu của RS-24 trong lực lượng tên lửa chiến lược của Nga. Bộ Quốc phòng Nga cũng nêu rõ, các đầu đạn thử nghiệm đã rơi trúng khu vực được định trước tại bãi huấn luyện Kura trên bán đảo Kamchatka. Những mục tiêu này đã đạt được và toàn bộ các nhiệm vụ đã được hoàn thành. Được biết, đây là lần đầu tiên Nga công khai vụ phóng tên lửa RS-24 từ hầm phóng. Phiên bản đặc biệt lần đầu được tiết lộ trong phóng sự do kênh truyền hình Nga Vesti phát sóng hồi cuối năm 2016, trong một phóng sự về cuộc diễn tập của sư đoàn tên lửa chiến lược Kozetsk đóng quân tại vùng Kaluga. Được biết, sư đoàn tên lửa chiến lược cận vệ số 28 hay Kozetsk được phát triển từ sư đoàn tên lửa Vitebsk dưới thời Liên Xô, với trang bị nòng cốt trước đây là những đơn vị ICBM UR-100N, UTTKH hay Saturn định danh NATO.
Đến năm 2008, theo sắc lệnh của Tổng thống Nga khi đó là Dmitry Medvedev, sư đoàn tên lửa số 28 được cải tổ và được trang bị thế hệ ICBM giếng phóng mới. Nhưng thời điểm đó, không rõ đơn vị này sẽ được tái trang bị bằng dòng ICBM mới nào. Hiện tại, kho tên lửa Nga sở hữu tổng cộng 73 đơn vị ICBM Yars và trước hết khi kết thúc năm 2016 đã nhận thêm 19 đơn vị tên lửa loại này. Hầu hết các đơn vị RS-24 Yars được chuyển giao là phiên bản cơ động hạng nặng. Chương trình phát triển dòng ICBM RS-24 Yars được tiến hành từ đầu những năm 2000 ở nhà máy Voskinsky thuộc Viện nhiệt Moscow. Yars được thiết kế có thể mang đa đầu đạn hạt nhân hoặc phương tiện tiến công vũ trụ giúp xuyên thủng lá chắn tên lửa của đối phương. Việc trang bị đa đầu đạn trên ICBM di động cũng là điểm mới của Yars. Trước đây, do giới hạn về trọng lượng và độ dài của tên lửa, các tổ hợp ICBM di động của Nga thường chỉ mang đầu đạn đơn nhất. Mới đây, Nga tiếp tục phát triển phiên bản ICBM Yars-M và đã thực hiện thử nghiệm với ICBM mới này. Tuy nhiên hiện chưa rõ phiên bản hầm phóng của RS-24 Yars vừa lộ diện thuộc phiên bản nào. Ngay trước khi Nga phóng phiên bản bí ẩn của RS-24, Hải quân Mỹ đã phóng thành công tên lửa Trident 2D5 từ tàu ngầm. Thông tin về vụ phóng được Business Insider dẫn lời phát ngôn viên của Hải quân Mỹ Ryan Perry cho biết, với mục đích khẳng định sức mạnh của tên lửa Trident 2D5 trước kẻ thù, Hải quân Mỹ đã liên tiếp phóng thành công tên lửa này từ tàu ngầm hạt nhân lớp Ohio khi đang lặn. Đây là vụ phóng thử thành công thứ 161 của loại tên lửa đạn đạo này kể từ khi hoàn thành thiết kế. Theo những thông tin được nhà sản xuất Lockheed Martin tiết lộ, vụ thử vừa qua đã xác lập kỷ lục thế giới về tính tin cậy so với các tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm SLBM của các cường quốc trên thế giới, với 156 lần phóng thành công liên tiếp trong tổng số 161 lần phóng. Theo giới thiệu của Mỹ, Trident 2D5 là loại tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm duy nhất trên thế giới hiện nay mà không một hệ thống phòng thủ nào đánh chặn được, kể cả vũ khí đánh chặn là hệ thống S-400 của Nga. Nếu như các bạn thấy những bản tin quân sự hay và hấp dẫn, thì hãy ủng hộ chúng tôi bằng cách ấn đăng ký theo dõi. Việc đăng ký trên hoàn toàn miễn phí. Video này hãy like và chia sẻ cho bạn bè của mình. Hãy cho chúng tôi biết suy nghĩ của bạn bằng cách comment ở bên dưới. Xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã ủng hộ. Xin chào và hẹn gặp lại.